Nói đơn giản đúng không? Tôi nói cho mấy ông nghe, tôi đang chờ cái ông nào mà đủ bản lãnh vô nói là mình đưa cho bạn cái lốc số, bạn ráp cho mình 100% phụ tùng mới chính hãng á. Coi thử ra bao nhiêu triệu, ra mười mấy triệu không? Là để dành cho những cái anh em ấy dưới quê luôn á. Dọn nguyên cái xe 7-8 triệu. Còn thôi mua nguyên xe mới mười mấy triệu. Mua nguyên cũng mấy tầng chi tiết á, mà giống trải ra hết như nè. Rồi coi nha. Chào 500 em YouTube. Thì hôm nay cũng tới chuyên mục là đặc biệt nè, một trong những chuyên mục đặc biệt. Thì thực sự là ví dụ như là có nhiều anh á, anh hay nói là trời dưới quê tao dọn cái xe 7-8 triệu, dưới quê tao dọn xe mười mấy triệu, ông Tây dọn xe 50-60 triệu. Thì đây, tại sao đây? Mình chắc chắn luôn người chủ xe, người ta đủ hiểu biết để mà người ta bỏ cái xe này cho mình làm. Bởi vì sao? Full cái xe này là xe Trung Quốc, mà anh dọn lên được tới cỡ này thì chứng tỏ là cái xe này rất là có nhiều kỷ niệm với ảnh, hoặc là có cái điều gì đó gắn bó với ảnh. Bởi vậy anh mới dọn từ một cái xe Trung Quốc mà bây giờ anh dọn là thành full một cái xe Super hết. Tất cả đồ mình công nhận là đẹp, VIP. Tí quay một vòng cái xe. Nhưng mà VIP thì VIP thiệt. Nhưng mà có dở một số cái là ví dụ như đã dọn cái cỡ này mà cặp cùm là để cầm cũ. Tem thì dán tem thông số lô. Còn lại tem zin rồi hết đó, tem thì tem thông số rồi lô, cầm cũ. Dở đó, bẩn giữa lô. Còn tất cả phục trước là phục hãng, đùm trước đồ là mới mà hãng hết. Tem này, cái bộ tem chính á, bộ tem bự á, cũng là tem hãng luôn. Thì bây giờ á, là cái máy này ảnh đã có làm ở dưới quê một lần rồi, nhưng mà không vừa ý ảnh. Thì bây giờ là ảnh đẩy nguyên cái set xe này lên đây cho mình, để mà mình ráp lại một cái máy cho ảnh. Thì việc mà mình làm một cái máy á thì sẽ bao nhiêu tiền? Việc mình làm một cái máy bình thường, mình ráp một cái máy zin á thì từ 8 đến 10 triệu cho một cái máy zin. Còn cái xe này của ảnh á, đây các bạn có thể tới đây thấy nè. Thì xe ảnh đây là nguyên là một cái lốc số Trung Quốc. Thì ảnh đưa cho mình là một cái lốc này không. Đó, ảnh đưa mình một cái lốc số này không. Thì ảnh đòi là ráp full phụ tùng mới là nó sẽ khác nha các bạn. Thì ví dụ như là một cái xe Trung Quốc mà mình vô mình nhận lên mấy 100 Nhật thì mình nhận cũng 10 triệu hoặc 12 triệu thôi. Nhưng mà ví dụ mình làm cái gì là chuyện của mình, miễn là tôi giao lại cái xe anh êm ái ngon lành đàng hoàng, anh đi vừa ý thì tôi lấy 10-12 triệu của anh, là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là ví dụ như cái xe này khi mà lên, ảnh sẽ nhấn mạnh một câu là sử dụng phụ tùng mới chính hãng toàn bộ hết. Nó sẽ khác, nó mắc hơn rất là nhiều. Thì các bạn cứ nghĩ một cái máy vậy đi, nếu mà đưa một cái miếng số gì không cho mình, thì ở trong cái máy này có bao nhiêu chi tiết, nó mấy ngàn chi tiết ở trong một cái lốc máy này. Nhông số, cốt tải, dên, tay dên, đầu lầm, nói chung rất nhiều cho một chi tiết. Mà dùng từ là nếu mà dùng từ xé bịch chính hãng thì mình đảm bảo các bạn luôn, nếu anh em nào đã chơi trường hợp này sẽ biết, nếu mà mua vậy rất là mắc tiền. Thì bây giờ mình sẽ chốt lại với anh là bây giờ cái máy này anh giao cho em sẽ ráp, anh nhận anh là 18 triệu. Em sử dụng những đồ gì, như thế nào em sẽ quay một cái clip cho anh coi, nhưng mà cho em làm theo ý của em, để anh vừa ý anh mà vừa đỡ tốn tiền. Đó, mình nói ngắn gọn không có dài dòng. Thì mình sẽ làm những gì, như thế nào, đồ đèn sao, cái gì mới mình sẽ nói mới, cái gì cũ mình sẽ nói cũ. Mình nhận xe rất là rõ ràng với ảnh thôi. Mình cũng nói ảnh luôn, em làm rất rõ ràng, cái nào mới em sẽ nói mới, cái nào cũ em sẽ nói cũ. Và riêng cái xe này mình sẽ ráp là khoảng 80% phụ tùng mới. Bởi vì ốc ép mấy cái đồ lặt vặt các bạn mua trong hãng nó mắc lắm. Những cái đồ nhỏ thế vậy á. Vậy các bạn tính những cái món chính, ví dụ như là nhiều người ta tính ở đầu mua hãng nhiêu đây tiền, lòng mua hãng nhiêu đây tiền, bộ lửa mua nhiêu tiền, nồi mua nhiêu tiền. Mà các bạn không biết á là ốc có quan trọng, ốc cực kỳ quan trọng. Ốc mùa đông rồi lông đền, phe gài, số rất được, tất cả cá rất là nhiều các bạn không hình dung được. Rồi bình xăng không có nè, vật cổ bao tử không có luôn. Đó, thì bây giờ là mình sẽ thực hiện, mình đáp lại full cái xe này như thế nào mình sẽ làm cho các bạn coi. Rồi chào mọi người. Chào 500 anh em YouTube. Đây là cái đồ để chuẩn bị đáp cho xe Rim Super. Bây giờ cái này có nhiều cái để nói nè. Cái lốc thì tuôn sơ mi mình đi đóng sơ mi rồi. Em trai cho anh điếu thuốc em trai. Bây giờ ví dụ như các bạn nói mình á, ví dụ như bởi vậy mình rất là rõ ràng nha. Ví dụ như một câu của chủ xe thôi, ông nói là tôi đưa cho anh cái lốc số, anh ráp cho tôi full phụ tùng mới.
Full bù tùng mới thì ví dụ như các bạn nghĩ là giờ tao ráp cái xe đâu có gì đâu, tao ráp cái xe đúng không, giờ lóc số tao lóc Trung Quốc, giờ tao đưa cho mày cái lóc số thì mày mua cho tao cái lóc nồi đúng không, lóc xả nhớt nồi, mua lóc xả nhớt, rồi mua cây dên mua dên Nhật đó, lóc xả nhớt dên mua dên Nhật, bộ số đây, bộ số nồi full độ nồi mới, rồi mua đầu mua lòng rồi xong đúng không, nói đơn giản đúng không. Tôi nói cho mấy ông nghe, tôi đang chờ cái ông nào mà đủ bản lãnh vô nói là mình đưa cho bạn cái lóc số, bạn ráp cho mình 100% phụ tùng mới chính hãng á, coi thử ra bao nhiêu triệu, ra mười mấy triệu không, là để dành cho những cái anh em ấy dưới quê luôn á, dọn nguyên cái xe 7-8 triệu, còn thôi mua nguyên xe mới mười mấy triệu, mua nguyên cũng mấy tầng chi tiết á, mà giống trải ra hết như này nè, rồi coi nha. Bây giờ ví dụ như mình nhận ảnh mình cũng rất rõ ràng, bây giờ đây full cho đầu mới đập hộp, camera tới đây em trai nè, đầu HVN 67, miệng chảo mới, gít mới, số bắp mới đó, full nè. Rồi bây giờ mình sẽ đi từ trên xuống, số bắp hẻn nè, bây giờ mình sẽ đi từ trên xuống luôn ha. Giờ đầu, bây giờ nếu vậy 4 nắp này nữa là xong, 5 cái nắp là cái gì, nắp 4 lỗ nè, xé bịch nè đúng không, mấy anh nghĩ 2 nắp chỉnh cò nè, rồi nắp cánh bướm, nắp tròn, rồi xong đúng không. Vậy tôi hỏi ông vậy là full đầu chưa? Chưa full đầu đâu, sao full được, trong khi đó còn gì, là xe lớn là xe nhỏ đâu đúng không, lông đền chân lông đền đầu đâu nè, lông đền chân nè, rồi chén số bắp móng số bắp đâu, này là lấy đại lấy cho tiêu biểu nha, móng ngựa nè, lấy nữa ráo nó tìm chết mẹ luôn đó. Rồi cò đâu, cò xài cò theo xe, cam đâu, rồi 2 con ốc bánh cam đâu, trong hãng nó bán là bán rồi hết nè, 2 ốc dạng bánh cam nè. Rồi camera tới đây em, ồ vậy nguyên bộ chi tiết này đâu nè, 2 lông đền chân nè, thêm 2 lông đền chân này nữa, 4 cái lông đền chân nè, 2 móng ngựa, 2 chén trên nè, 4 cái móng ngựa nè, 2 cái là xa đầu nè, 2 là xa đầu nè, rồi mấy cái này đâu đúng không, là 1 nè, tiếp đến qua lòng nè, lòng á thì giờ cũng là một cái lòng, ví dụ như là mấy ông nói là lòng trái bích tông bạc ác đúng không, vậy còn thiếu gì, thiếu á đây, giờ lòng nè, mình sẽ lắp lòng mới cho anh, lòng nè đúng không, HVN nè, KFM nè, đúng lòng 7 tăng đa nè, bê tông hãng Made in Thái Lan nè, thấy chưa, lòng trái bạc Made in Thái Lan nè, thấy chưa, áp bê tông hãng luôn nè đó. Vàng thiếu gì, cái lông vậy đủ không, đủ phui nè, ốc lòng đâu, ốc bắt này đâu, nếu mà ông đưa lóc không là 3 ốc này đâu, lông đền này đâu, 2 cô đâu, 2 cô này đâu, lông chân đâu, lông lá đâu. Rồi tiếp nè, là cái này em sẽ thay vô cho anh chủ xe, em sẽ thay gì vô. Rồi cọ xăng đâu, cọ xăng xài cọ xăng mới nè, phíp cọ xăng nè, phíp trên phíp dưới nè, để lát nữa bộ phận lắp ráp ra nó bỏ vô công xé nhiều quá lát nó chữ chết. Rồi bộ đèn máy NTN Made in Japan nè,
Cuộn lửa mình xài cuộn lửa mới nè, em sẽ xài cuộn lửa mới vô cho anh luôn á anh trai. Rồi ron Ford rồi là đầy đủ nè, là xài ron chính hãng nè, Ford nè, lá bố là xài lá bố đen nè, cái này là bộ ốc máy nè, bộ máy mua full bộ ốc máy mới cho anh nè. Rồi cút này đâu cần đập số đâu, ông tới xe ông đâu cần đập số đâu, ông có cần thắng à. Rồi uri hãng à, này là một cái bình xăng, này là hoa lăng điện á, này nguyên hoa lăng mới nè. Vậy hoa lăng này hoa lăng lửa xong đúng không? Ủa vậy tôi hỏi mấy anh chứ dĩ đề đâu, ổ bi đề đâu, đúng không? Dĩ đề đâu, ổ bi đề đâu, dĩ đề này đâu, rồi phốt trong đây nữa đâu, phốt trong đây nữa đâu. Rồi bây giờ ví dụ như bên lốc nồi á, nó cần lường số đâu, bộ này đâu, rồi mua hoa lăng này rồi cái này đâu, cái này ở đâu ra, rồi chốt chặn này đâu. Đó thì giờ em nói anh luôn, ví dụ như á, hồi chiều mình cũng nói chuyện với ảnh thì mình sẽ ráp cho ảnh là 3 nắp lốc cũ. Nồi mình ráp nồi mới thì giờ mình bù lại, mình ráp cái nồi theo xe ok cho ảnh, nhưng mà 3 nắp lốc này nè mình sẽ ráp 3 lốc mới. Đó, ráp 3 nắp lốc mới cho anh luôn, sẽ cho bạn coi luôn là 1, 2, 3 nắp ăn cá nè. Đó thì em ráp 3 nắp mới spare rim cho anh luôn, để xe anh giá trị khỏi sơn khỏi gì lại luôn. Nó với lại nói chung ổng tin tưởng mình lắm, ổng gọi mình mấy lần á người ta gọi không phải người ta hỏi nha, mà ý người ta gọi hỏi là dịch bệnh đồ vậy anh ta có làm không, đỡ lên. Rồi cục đề đâu, rồi ví dụ trong bụng máy á thì cốt con số đâu, rồi cốt con số này trong hãng là nó bán lại cốt không à, nó không bán mấy cái nhông này. Nội trong đây nguyên đống nhông trong đây nè, mua từng cái mua nổi hay không. Rồi cần lường số đâu, cần lường số trong hãng nó cũng bán từng món luôn, là so này rồi đâu, cái này là em ráp đồ theo xe đẹp cho anh. Hai mặt nhôm em ráp hai mặt nhôm theo xe, nồi em ráp bộ nồi theo xe còn rất là đẹp, chưa mòn chưa gì luôn, bố nè, chuông nè. Đó, rồi tất cả những đây là mình sẽ sử dụng phụ tùng theo xe hết, bởi vì những cái này là ở trong. Đó thì nói chung mà khi mà anh em muốn gì á, anh em mới nói thẳng kinh tế tôi có nhiêu, như ông này em nói rất rõ ràng. Anh Tây làm sao làm 25 triệu đổ giờ cho em mà được, mình nói rõ ràng lại với ổng luôn. Giờ em nói anh á, anh cứ giao cho em cái nào em thấy hợp lý thì em làm, miễn sao mà không tới 25 triệu cho anh. Đó thì khi mà làm xong này mình sẽ cộng tiền, mình sẽ chia sẻ các bạn luôn. Đó, các bạn coi một đống ốc nhỏ nhặt đó thì camera quay chi tiết còn nhiều lên chút để mọi người hiểu, chứ không phải là khi mà các bạn đưa một cái lốc, tại vì có nhiều anh cũng vậy, nhiều anh làm bảnh lắm, vô dọn xe nói em đưa cho anh cái sườn với lại cái lốc số không à, thì các anh coi thử còn thiếu những cái gì. Thực sự là thiếu muôn trùng, mà mình nói các bạn luôn là đây là chưa đủ đâu nha, đây là 70-80% thôi là những cái mà mình nhớ được á, chứ còn những cái không nhớ nó nhiều hơn nhiều lắm. Rồi ví dụ bơm nhớt, rồi lượt nhớt, cần muỗng, rồi nắp 4 lỗ 4 ốc rồi, nói chung là các bạn kêu là ráp một cục máy hãng là toàn bộ là trong mẹ là nó bán từng món hết, chứ không phải nó bán theo cụm. Mặt may các bạn mua đồ theo xe nó còn bán theo cụm, chứ còn mà mua đồ ấy là ấy hết, lẻ tẻ hết. Rồi chào mọi người, em tiến hành em ráp cái xe này thì em gửi tới mọi người một câu á, là làm bất cứ cái gì hoặc bất cứ xe nào các bạn đừng có hỏi là em làm giống vậy nhiêu tiền ấy, có bao nhiêu tiền. Mình nói thẳng vô vấn đề chính luôn, anh Tây em có bao nhiêu tiền thì em làm được gì cho xe của em, đúng không? Rất nhiều người ta nói thẳng vô vậy rất là hay, nói vậy là rất là đúng. Thì có nhiều người là người ta nói vậy là mình sẽ hỗ trợ hết mình. Còn nhiều anh vô, anh Tây làm bài 100 nhiêu, quay mặt tao mày, anh Tây làm bài 100 nhiêu, làm bài 110 nhiêu này nhiêu. Anh Tây ủa ông có nhiêu, ông hỏi nhiêu ông làm ông có không? Không phải mình khinh thường người ta, nhưng mà mình nói đúng sự thật. Trời em thấy xe anh Tây dọn đẹp ghê, giờ em làm giống cái xe vậy 18 triệu anh Tây. Ủa đâu có đâu ra mấy cha, cái xe đó mình làm 18 triệu thì không phải là cái xe các bạn mình sẽ làm 18 triệu, mà nó tùy vô tình trạng xe của bạn và tùy vô định lực túi tiền á mình có bao nhiêu. Cái xe đó mà nó hư nát quá mày mấy ông á, có 3 triệu 4 triệu tôi làm cũng được, mà cái xe hư nát quá mà mấy ông có 100 triệu 200 triệu thì cỡ nào tôi làm cũng được. Đó là vậy. Rồi chào mọi người. Chào 500 anh em YouTube. Thì bây giờ mình đã hoàn thiện xong xe rim Super này. Thì thật sự luôn á, là khi mà xong một cái xe này thì như thế nào,
Thì ví dụ như anh em thấy á, người ta đẩy tới là một cái sườn xe không có cục máy, người ta đưa số máy cho mình thì mình ráp lên phần một cục máy vậy thì anh em nghĩ là nó đơn giản đúng không? Nó không có gì hết. Nhưng mà thực sự các bạn là nếu mà mình không chuyên về dòng xe rim hoặc là mình không có sẵn phụ tùng thì mình rất khó thực hiện lên một cái cục máy đầy đủ như vậy. Bởi vì sao, như các bạn thấy nó cũng quá nhiều chi tiết, từ ốc, bát, dĩ hay mọi thứ, rồi dọc xăng, dây xăng, bình xăng, co xăng đó. Ví dụ như gắn vô vậy thì cũng phát sinh là phải thêm một cái lò xo chống, một cái gì đó thì là gì đó, là ví dụ như cái này như là dây điện cục đề xe lên cũng không có, mình phải thay dây điện cục đề mới cho chủ xe đó, nó ví dụ vậy. Thì ở đây các bạn thấy là đầu lồng nè, là mình thay full vỏ đầu vỏ lồng mới toàn bộ, 3 cái nắp, 1, 2, 3 nắp nồi là 3 nắp mới, cái này 2 nút thăm điện mới đó. Thì các bạn thấy cái này cũ không? Này cũ là mình cố tình mình gắn nắp cũ ha, mình gắn nắp cũ để mà sau khi mà mình hẹn anh trai đi Rodai 10 ngày xong lên mình gỡ 2 nắp này ra, mình bỏ, mình thay cái nắp kia mới vô để cho xe ổng không có dấu vết luôn, cho nó đẹp, cho nó quý xe người ta. Thì nói chung á, xe này thật sự rất là có ý nghĩa với anh trai. Thì các bạn cứ nghĩ hình dung một cái xe rim Trung Quốc, ông mua là năm 2004 tới giờ mà ông cày nát luôn, xong rồi bây giờ ông dọn lại cái xe cỡ này thì biết bao nhiêu tiền, là mình biết người ta quý cái xe của người ta. Thì em chỉ là người mà thực hiện tiếp nối cái đam mê, giữ lại kỷ niệm cho anh trai chủ xe thôi. Và sẵn ở đây mình cũng chia sẻ luôn, mình gửi tới mọi người là dành cho những cái anh em nào là nói ở dưới quê tao dọn những cái xe mà 10 mấy triệu, 20 triệu đó, thì coi anh trai này người ta đã dọn nhiều lần và nhiều chỗ thì người ta chắc chắn biết giá phụ tùng như thế nào. Rồi tiếp đến á, thì ở đây mình sẽ chia sẻ luôn là có nhiều người người ta vô, người ta khó dễ với mình lắm. Làm gì chắc chắn bao nhiêu tiền, làm gì có êm hay không, mấy ông có làm hay không, rồi mấy ông hỏi tôi tiếp. Ví dụ tôi nói chuyện rất là khó nghe, nhưng mà nè, anh trai này nè, mình mến người ta, mình sẽ tặng cho người ta một bộ tem thông số mà các bạn không mua bằng tiền được. Tại sao không mua bằng tiền được? Nè, nhìn nè, đúng rim Super 204 nè, thấy chưa? Đó, rồi qua đây. Super là phải có nè, xe máy được lắp ráp tại Honda Vĩnh Phúc nè. Đó, thấy chưa? Không có phải đơn giản đâu nha. Thì cái đó thì cho dù mà ông chủ xe này ông có tiền á, ông cũng không có mua được cái dịch vụ này đâu. Ông không bao giờ mà ông mua được cái món đồ mà tem thông số 204, ông không mua được cái tem thông số ở đâu. Không bao giờ tính tiền ổng. Thực sự đây là những cái người đàn ông mà người ta chân chất, ta dưới quê người ta lên, mến người ta lắm. Ông nói tôi hỏi ông là tôi làm, tôi sẽ chạy lên, dịch cỡ nào tôi cũng chạy lên hết, tuốt với Bình Dương đó. Ổng làm công nhân nha, chứ không phải đại gia này gì hết. Nhưng mà ông nói ông cứ làm cho tôi 25 triệu đổ về là được. Nhưng mà Tây làm cho ổng có 20 triệu thôi. Và tem thông số này mình dành tặng cho người ta là để cảm ơn cái tình cảm anh trai dành cho mình. Còn bây giờ cái xe này Tây ráp như thế nào? Bấm một cái là nổ nè, đen nổ luôn. Bình xăng là sử dụng bình xăng Rim Thái đó. Bình xăng này là sử dụng bình xăng Rim Thái nè. Chụp buri mới nè, nắp cò đầu mới nè. Mấy ốc này á là sử dụng ốc cũ, để vài bữa đi xong đi lên canh chỉnh là thay luôn cho nó đẹp đẽ. Đó, lốc xả nhớt của mình lốc mới nè. Ráp lên là có cao su lòng chống rung luôn nè, thấy chưa? Bô của người ta đứt nhỏ xử lý lại dùm đứt lớn luôn nè. Máy này ráp rất là êm. Thì thực sự là xe này làm bao nhiêu lâu lấy, xe này làm đúng có một ngày lấy, bỏ chiều hôm qua chiều hôm nay lấy đó. Tại sao nhanh vậy? Nói thẳng luôn, cũng ơn trời ơn phước ráp cái xe lên nó không có dợt. Thì anh em đừng có nói tôi với cái câu á là ráp đồ mới á, lên không rồi biểu sao nó không dợt, nó không ngon. Tầm bậy. Coi cái xe quay ZX đó, ráp đồ mới lên xong nó cũng dợt, nó hú quá chừng hú. Mấy cái xe mình ráp mà full 12 triệu đồ hú quá chừng hú, dợt quá chừng dợt luôn. Vẫn xù đầu bự đầu, nhưng mà xe này kêu may mắn hơn, chắc là ông chủ xe này chịu cực khổ quá nhiều rồi. Cái xe nó cảm ơn ổng á, khi mà gặp được chúng người rồi nó hợp á, vô cái xe êm ái rất cực kỳ. Này là mình ráp xong mình chưa canh chỉnh cò vậy luôn á. Thì giờ mình nói thẳng luôn, mình sẽ giao cho chủ xe. Chủ xe về, chủ xe đi Rodai đồ xong hết, 10 ngày sau lên mình chỉnh lại một lần nữa. Và nói trước có hư hại bất cứ gì về riêng phần máy, tôi sẽ chịu hoàn toàn trách nhiệm hết. Và ở đây mình nói các bạn là mình nhắc lại cho chủ xe, nếu chủ xe coi được clip này luôn thì lúc đầu là mình nói 3 nắp lốc này mình sẽ xài nắp lốc cũ sơn lại.
Thì bây giờ mình đổi qua là mình xài 3 nắp lốc này mới mua chính hãng luôn, mà cái nồi là mình xài nồi theo xe. Mà không ngờ cái nồi theo xe này nó ok, nó êm, không có bị hú, không bị gì hết. Vậy bây giờ là mình cảm ơn 500 em YouTube đã đồng hành cùng kênh Tây Quân Điển trong mùa dịch Covid-19 này. Thì anh em nên giữ gìn sức khỏe của mình ha. Giờ mình sẽ giao xe này cho anh trai. Chào mọi người. Rồi chào 500 em YouTube, ông chủ xe em lên rồi. Làm sao? Đây. Nó cái lỗ này để cảm giác gì miếng lỗ xả nước cái rồi. Không. Vinh nó vậy, phải Vinh. Hồi nãy nói cũng không có hình dung được luôn á. Lỗ này ha. Đúng rồi. Nó cái lỗ đó đó. Bình thường nó cũng để đó để thoát nước mà. Nước vô là ra. Mặt dưới. Ông này ông chủ xe. Bây giờ là chơi cũng được, nói chung là không cần khen. Đó, bây giờ là bỏ hồi nào lấy hồi nào. Bỏ xe em sửa hồi nào. Bỏ hôm qua. Bữa nay lấy là 1 ngày. Nhanh không? Nhanh. Nhưng mà quan trọng là chất lượng nhanh, mà có ẩu hay không hay sao rồi đó. Ok. Nhưng mà mấy bữa máy làm sao mà bỏ hết rồi cầm có lốc số lên không cho em làm lại vậy? Bữa đó cho bạn kia làm đó, máy chạy nó không đi, nó xào quá. Máy nó xào á, cái nồi nó hú. Anh biết sao mà cái xe anh đáp lên lẹ không? Ví dụ như là anh đã từng dọn cái xe anh rồi, đúng không? Anh biết là không phải mình mua đồ mới thả vô là nó ngon, đúng không? Thì cái xe anh nói thẳng ra luôn á là hơn 3 độ là nó không có giọt gì hết á, nên em mới tự tin em kêu anh lên. Thì anh thấy cái xe anh em ráp mới hết, mà 2 nắp cò em gắn cho anh 2 nắp cò cũ không đệt nè, anh thấy không? 2 nắp cò mới mở đây nè. Thì cái này em mới ráp xong hồi sáng này em nổ máy em thấy êm hết, thì máy anh 2 nắp này em bỏ đây. Biết sao bỏ đây không? Đó là ví dụ vài bữa đi xong lên canh chỉnh, em mở ra em chỉnh cò đồ xong á em gắn 2 nắp mới vô, nó không có dấu. Hợp lý không? Hợp lý. Quá chu đáo luôn đúng không? Đúng. Đó, chứ không phải là mình phần cái nổ 2 đó mình không dám thay. Đúng rồi. Bây giờ mình có tặng là nguyên bộ tem này luôn, mình không tính tiền. Chứ nãy giờ chạy không biết luôn. Không đâu để đâu. Chạy đâu để đâu. Anh nói là anh mua xe năm 204 đúng không? 204 rồi vậy. Đó nên là em mới hỏi anh nè, phải 204 không? Đó. Rồi tem bên đây nữa nè. Mấy cái này là anh có mua bằng tiền cũng không có đâu nha. Rồi biết mà. Rồi. Tôi làm tôi coi mạng tôi biết trước ông là tôi đem đi làm sớm rồi. Tại vì tôi có mới coi clip thôi. Là cái đó là tặng không tính tiền, nguyên bộ tem thông số đó. Giờ mấy giờ là bây giờ mình á là mình người thiệt việc thiệt. Bây giờ là mình nói thẳng luôn là chưa biết quần què gì hết á. Thành bại là 10 ngày sau. Nhưng mà bây giờ mình phải cho được cái cảm nhận trước mắt đi. Giờ cái xe này chạy nó ok đó, im. Nhẹ nhàng được không? Nhẹ, số đi nhẹ. Nếu mà so với cái máy cũ mà bữa trước khi mà anh làm lại thì nó làm sao? Cái máy trước đó là cái số đi nặng lắm. Vô đây ngồi. Cái số nó nặng. Cái số mình nó đi nó nặng. Ờ. Giờ mình móc nó im, nó nhẹ nè. Chạy nó ok. Số bắt. Rồi. Bình xăng đồ canh đồ được không? Được. Thì bây giờ mới có cái giày thơ, bô lấy đít ra đồ vậy chạy thông nhẹ không? Không. Bây giờ 10 ngày sau mình lên mình chơi tiếp. Chứ giờ này khen không đâu được. Thì để 10 ngày sau lên đi coi sao đấy, tính cam ngò là. Đúng rồi, cái này là bảo đảm luôn. Anh chạy từ đây giờ tới Bình Dương hả? Tới Bình Dương. Giờ tới Bình Dương là nó sổ á, tại vì là nguyên ngày hôm nay là em chỉ chạy vòng vòng đây không à. Chưa xa thì nếu mà giờ sổ cò bình thường, không gì ngạc nhiên hết, sổ cò cũng đi tiếp luôn. Đi bình thường cho nó nhão đi. Cho nó nhão luôn rồi lên em canh một lần. Rồi ok. Thì bình thường nghỉ được ngày nào? Rồi nghỉ ngày Chủ nhật không à? Thì Chủ nhật lên, tại sau này em nghỉ ngày thứ Tư, cứ tới thứ Tư là em nghỉ. Okay. Giờ lên coi thử cái máng vốn gì đó, máng vốn. Rồi bây giờ nói thẳng cho phép bất lịch sự chút, ví dụ ông này là ông già đầu ông 2 màu tóc rồi nha. Anh nhiêu tuổi anh? Này 43. 43 hả? Đó là ví dụ như là người ta cũng cân đong đo đếm, chứ không phải là khi mà em có nói giá tiền rõ ràng luôn để cho mọi người biết. Đúng rồi. Thì người ta đủ, mà em nghĩ là đối với cái xe này chắc anh sửa nhiều lần rồi đúng không? Làm không, cái xe này hồi xưa giờ tôi chạy lên, bây giờ tôi làm máy một lần xong rồi tôi chạy tới bây giờ luôn. Bây giờ rồi mới dọn lại, tính là xe kỷ niệm dọn lại hết. Mà tôi đụng qua đi dọn đưa trong kia làm, mà cái máy nó làm nó không êm lắm. Nên chạy tôi bây giờ tôi tức giận nó chuyên có làm lại, nó không làm. Nó là nó hết phép, hết cách rồi. Nó không làm được. Thì không lại tôi tả cái máy cho nó như giờ sao rồi.
Xong rồi tôi mới coi cái clip thì tôi mới thấy, nhưng mà nếu mà tôi coi cái clip sớm á, ông làm sớm tôi biết sớm rồi tôi đem tôi làm hết trọn nguyên con luôn rồi. Ủa Nguyên, mày bật đèn lên sáng chưa Nguyên? Đó, như vậy đó. Rồi bây giờ mình đi 10 ngày đi. Nếu mà thấy nó kêu sớm mình lên sớm được, đỡ mà cho lên clip này sớm cho có coi ở nhà cho vui. Vậy hả? Tại vì em cũng nôn chứ, lên để quan trọng là cho anh đi nhiều, anh coi thử cái xe em làm đồ lại vậy là ngon lành đồ hay sao rồi không? Okay. Để mà mình chia sẻ mọi người nữa. Tại vì thật sự ví dụ như cái xe của anh á, không phải là cái vấn đề anh bỏ tiền ra anh làm, mà tại vì á, nếu mà bỏ tiền ra làm thật sự có rất nhiều người ta, có nhiều người ta giàu, ta có điều kiện hơn mình nhiều đó. Nhưng mà ví dụ cái ở đây á, em muốn chia sẻ là đầu tiên là em sẽ rõ ràng với anh, 3 nắp lốc đó không phải là em sơn lại đâu, 3 nắp lốc đây mua mới á. Tại vì em có quay clip xe anh thì có thấy rồi, nó tới 10 phút mấy em gửi Zalo qua cho anh không được, mấy cái đó mới hết luôn, mới hết toàn bộ luôn, đầu làm luôn. Nhưng mà bộ nồi á thì hôm qua em nói anh bộ nồi lại mâm lửa á, là em sẽ gắn bộ nồi mới cho anh, thì em về bộ nồi mới là em gắn bộ nồi thêm xe, nhưng mà bù lại là em thay anh ba nắp lốc mới đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa quan trọng nó thêm xe nhưng mà nó còn đẹp lắm, với lại quan trọng là nó không hú, đụng mày cho nó hú là giật yểu quần luôn, không có nói làm gì nữa đó. Thì ví dụ như là thật sự là giao xe nhanh là cũng nhờ một phần là bộ nồi nó không hú đó, chứ nếu mà nó hú là lên đường rồi. Thì giống như là tại vì khi mà lên á, anh không giống ta là anh lên là anh làm chứ không phải là anh hỏi. Rồi cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là ví dụ anh cũng rất là hiểu là khi mà em giải thích cho anh là anh nghe em nói là anh hiểu, chứ không phải giống như mấy người kia là nó chỉ biết nó, hoặc là nó chỉ biết làm nó 17, 18 triệu nó thấy mắc, nó nói chỗ kia làm 5, 6 triệu nó thấy rẻ rồi nó làm chỗ kia hay gì đó. Đâu phải là mắc đó, mà cái hàng chất lượng ok là được, chứ không quan trọng làm rẻ gì trả cũng được cái gì không. Đúng vậy thôi. Thì giống như em cũng không, em biết cái vấn đề là cái này tới vậy em cũng không hỏi anh là cái chỗ cũ anh làm nhiêu tiền, em không quan tâm, em chỉ biết là khi anh tới em giải quyết được cái vấn đề anh cần cho anh hay không. Okay. Đó thì em chỉ biết là em đáp ứng được nhu cầu của anh, chứ em biết chắc luôn là người ta khi mà người ta làm máy cho anh là rẻ hơn của em làm rất là nhiều. Rẻ hơn. Thì em thường sức em biết, nhưng mà quan trọng là người ta sử dụng đồ gì như thế nào nữa, đúng không? Ví dụ như anh lên em cũng giải thích anh là khi mà anh đưa lốc số không cho em á, nó sẽ khác. Còn ví dụ khi mà có một cái máy nó khác đó, nội mà một đống ốc đó, giờ ốc đó có con nào đâu giờ thay ốc mới xé bịch không á, mấy ốc hoài là ốc mới xé bịch hết á. Thấy biết là nó nhìn cái ốc này là nhìn hết nó biết đó, từng trải qua làm biết. Thì đó, ví dụ như người ta là rất là lớn, người ta 43 tuổi thì thực sự luôn là mình không có thể mà kêu là qua mặt hoặc là cái gì hết á. Ví dụ về giá cả vậy người ta cũng đã từng trải, ví dụ không dọn xe này thì không có sửa chữa những xe khác, là nói chung cũng dân lao động thì dĩ nhiên mấy cái sửa xe này cũng phải biết nhiều đó, cho nên là chắc chắn luôn là tiền nào của đó. Tôi thích với dọn cái xe mình để dọn cái đi, chứ không phải dọn để bán, dọn phải yên mình tới, tôi theo tới mà theo cái túi tiền của mình nữa, chứ không phải là giờ cũng đâu nó không phải mình vốn mình có nhiêu đó làm sao mà đủ. Dọn mình phải theo đủ túi tiền mình là ok là được. Giống như là ổng cho mình là 25 triệu, nói cho ổng nói làm sao được qua 25 triệu thôi đó, thì mình làm cho ổng là chỉ có 20 triệu 70 ngàn hết, rồi sửa thế bô thế đồ lại cho ổng luôn, rồi vậy là xong rồi. Giờ quan trọng là chờ 10 ngày sau thử ổng như thế nào rồi cho ổng về. Cảm ơn em nha. Đỡ gắn luôn cho Nguyên gắn gì chú.